Dịch vụ du lịch NTT xin kính chào quý khách. Tự hào là nhà xe uy tín, được nhiều khách hàng biết đến, chúng tôi chuyên dịch vụ xe taxi gia đình 24/7, xe 4 chỗ, 7 chỗ, 9 chỗ, cho thuê tự lái hoặc có tải, nhận hợp đồng xe đi tham quan, tour du lịch, xe hoa, cưới hỏi, đưa đón sân bay, bệnh viện, đi công tác, lễ hội đền chùa và các tỉnh lân cận. Với phương châm sự hài lòng của quý khách là thành công của chúng tôi, tài xế có kinh nghiệm, vui tính, nhiệt tình, xe đời mới sạch sẽ thoáng mát, sẵn sàng phục vụ quý khách 24/24 nếu có nhu cầu. Dịch vụ an toàn, thoải mái, thuận tiện, chắc chắn sẽ làm hài lòng quý khách. Sự hài lòng của quý khách chính là động lực giúp chúng tôi phát triển và phục vụ quý khách tốt hơn nữa. Cảm ơn mọi sự ủng hộ của quý khách đã dành cho chúng tôi suốt thời gian qua. Mọi chi tiết xin liên hệ hotline và Zalo 0379 0102 38, địa chỉ số 53 Nguyễn Công Trứ, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận. Hân hạnh được phục vụ quý khách. Xin trân trọng cảm ơn.